Xin chào các bạn. Hôm nay tôi chia sẻ cách hồi sinh nhanh một cây hoa lan. Khi các bạn có những cây hoa lan với những chiếc lá đã bị vàng hoặc nó đã bị nấm, chúng ta đừng vội bỏ những cây hoa lan này. Tôi chia sẻ một cách làm rất dễ. Các bạn có thể phục hồi nhanh những cây hoa lan như thế này. Nó có rất nhiều nấm và vi khuẩn ở đây. Và điều cần làm là các bạn hãy cách ly những chiếc lá này ra khỏi những cây khỏe mạnh để tránh làm ảnh hưởng đến những cây hoa lan khác. Và chúng ta hãy bỏ tất cả những chất trồng cũ này. Nguyên nhân do chất trồng rất ẩm ướt. Điều này đã khiến cho những cây hoa lan của chúng ta đã bị thối rễ rất nhanh chóng. Nó chỉ phù hợp trong môi trường công nghiệp do giữ ẩm rất nhiều. Và hãy kiểm tra thật kỹ trước khi vội bỏ những cây hoa lan như thế này. Các bạn hãy cắt bỏ tất cả những rễ hư và những rễ thối ra khỏi cây. Và hầu như tất cả những rễ ở phần gốc nó đã bị thối rất nhiều. Nhưng chúng ta cũng vẫn phải kiểm tra thật kỹ trước khi cắt bỏ những rễ này. Như các bạn đã thấy, phần này nó đã bị thối ngay tại đây. Và nó đã làm cho những chiếc rễ ở đây đã bị thối theo và đã bị héo. Nên các bạn cần phải cắt ngang đây. Và phần này chúng ta sẽ không sử dụng được, vì nó đã bị đen và ảnh hưởng đến phần lõi của cây. Các bạn hãy gỡ bỏ những chiếc lá này ra khỏi cây. Khi các bạn thấy phần rễ này nó vẫn còn xanh thì những cây hoa lan như thế này chúng ta sẽ hồi sinh rất dễ. Và cành hoa này thì những phần hoa đã nở xong các bạn sẽ không sử dụng được. Và chúng ta cần phải kiểm tra thật kỹ xem trên đây có chứa mầm cây nhỏ hay không. Như những phần này nó không có chứa mầm cây nhỏ. Còn đây nó đã có chứa mầm cây nhỏ. Các bạn hãy cắt ngang đây. Và chúng ta hãy cắt cành hoa này ra.
Sau đó các bạn hãy tiến hành rửa cho thật sạch gốc cây này. Trong mọi điều kiện khi phục hồi bất kỳ một cây hoa lan nào, chúng ta vẫn phải làm cách này. Nếu các bạn không làm cách này thì hoa lan rất khó phục hồi. Vì khi cây đang trong tình trạng yếu và kém phát triển thì nấm và vi khuẩn trên những cây này rất nhiều. Và khi chúng ta làm sạch thì quá trình hồi sinh của cây sẽ diễn ra rất nhanh chóng và dễ. Các bạn hãy sử dụng 500ml nước. Sau đó chúng ta sử dụng thêm gạo. Gạo có chứa rất nhiều vitamin B và dồi dào những khoáng chất, giúp cho những cây hoa lan của các bạn được hồi sinh, được phát triển rễ và được nhiều hoa. Hãy dùng 3 thìa. Các bạn khuấy đều lên. Sau đó hãy lọc lấy nước gạo này. Các bạn đặt gốc hoa lan vào đây. Và với cành hoa này, các bạn hãy cắt lại một lần nữa ngay tại đây. Vào phần này, các bạn hãy cắt một vết xéo ở đây. Sau đó hãy gỡ lớp vỏ này ra. Hoa lan nhỏ sẽ được mọc lên ngay tại đây của cành hoa. Nó đang còn rất nhỏ. Hãy cho nước gạo này vào. Hãy để như thế này trong 25 phút. Nó sẽ giúp cho gốc cây và cành hoa được hồi sinh cây nhỏ rất nhanh. Sau đó hãy dùng phần nước gạo còn lại này để chăm sóc cho những cây hoa lan. Khi những cây hoa lan của các bạn đang bị yếu, kém phát triển, hoặc những cây có lá bị vàng, các bạn nên sử dụng gạo. Gạo nó có chứa rất nhiều vitamin B và dồi dào những khoáng chất, giúp cho những cây hoa lan được phục hồi, phát triển rất nhanh. Nó giúp cho lá được xanh và được khỏe hơn. Và nên áp dụng cách làm này 14 ngày một lần. Những cây hoa lan dù yếu ớt và không phát triển được thì nó sẽ luôn có được những chiếc lá xanh, khỏe mạnh hơn. Nó rất cứng cáp và rất khỏe mạnh. Khi các bạn sử dụng cách làm này, nó cũng góp phần giúp cho những chiếc lá mới được mọc lên nhanh hơn. Và cũng giúp cho rễ được phát triển rất tốt. Một loại dinh dưỡng rất tuyệt vời. Những chiếc rễ sẽ được hồi sinh rất nhanh và rất khỏe mạnh. Cũng là cách để loại bỏ bụi bẩn rất hiệu quả. Các bạn hãy tưới nó vào gốc của cây. Nó luôn giúp cho những cây hoa lan của các bạn phát triển rất nhanh chóng và khỏe mạnh hơn. Hoa lan sẽ luôn được xanh và cây trao đổi chất rất dễ dàng. Sau đó các bạn lấy cành hoa và gốc cây ra. Và đến lúc này, gốc cây đã được hấp thụ những dưỡng chất. Nó sẽ giúp cho cây hoa lan có những gốc như thế này được hồi sinh rất nhanh. Các bạn hãy sử dụng bột quế. Bột quế có tính kháng khuẩn rất tốt. Nó giúp cho hoa lan được phục hồi, phát triển rất nhanh. Hãy bôi vào những phần này và những phần cắt của rễ, hay là những phần bị nấm, các bạn cũng bôi vào đây.
cho một ít vào phần lõi của cây. Nó giúp cho những gốc hoa lan như thế này được hồi sinh và phát triển rất nhanh chóng. Hoặc là những cây hoa lan có những chiếc lá bị vàng ở gần gốc như thế này, các bạn hãy nhanh chóng gỡ ra. Vì đây là biểu hiện của những cây hoa lan trong quá trình trồng đã bị nhiễm nấm. Sau đó các bạn hãy dùng bột quế bôi vào đây. Và chúng ta sẽ ngưng tưới nước từ 3 đến 5 ngày. Khi phần này lành lại thì các bạn sẽ chăm sóc và tưới nước bình thường. Hãy sử dụng một cây nến. Cho sáp vào đây. Và cách làm này để bảo vệ cho vết cắt không nhiễm khuẩn. Nó sẽ được khô tự nhiên và không thấm nước trong quá trình hồi sinh cây. Sau đó hãy trồng lại cây. Các bạn hãy trồng lại bằng vỏ thông. Cho vào rêu khô. Và không tưới nước cho cây trong 4 ngày. Các bạn sử dụng một chai nhựa và cắt giống như mình. Sau đó hãy sử dụng mút cắm hoa. Và cách làm này rất hiệu quả cho những cây hoa lan mà chúng ta muốn nó hồi sinh từ cành hoa. Các bạn hãy ghim nó vào đây. Và nó được cố định như thế này. Sau đó hãy cho nước lọc vào. Và cách làm này các bạn chỉ kiểm tra nước ở đây. Mút cắm hoa sẽ được hút nước lên để giữ ẩm cho cành hoa. Đặt cây ở nơi khô ráo, thoáng mát và có ánh sáng. Chỉ kiểm tra để bổ sung thêm nước ở đây. Sau đó chúng ta sẽ dùng băng dính để dán cố định lại. Và sau 4 ngày, các bạn vẫn sử dụng bã cà phê. Trong quá trình sử dụng, bã cà phê các bạn đừng bỏ đi. Nó giúp cho hoa lan được phát triển rất tốt. Các bạn hãy sử dụng một thìa. Cho vào 1 lít nước.
Sau đó các bạn hãy lọc vỏ cằn. Nó luôn là dưỡng chất giúp cho hoa lan phát triển và có được nhiều hoa. Các bạn hãy cho một ít vào bình phun. Sau đó hãy tưới đều lên gốc của cây. Và hãy để trong 20 phút, giúp cho rễ và chất trồng được kháng khuẩn nhẹ và tạo điều kiện giúp cho cây hoa lan được hồi sinh. Và phần nước này các bạn hãy chăm sóc cho những cây hoa lan khác và hãy áp dụng cách làm này 14 ngày một lần. Nó sẽ giúp cho hoa lan không bị nấm, không bị côn trùng. Cây phát triển rất tốt. Hoa lan của các bạn sẽ có được những chiếc lá xanh và được khỏe mạnh hơn. Nó là một trong những cách rất đơn giản để giúp cho hoa lan hồi sinh và phát triển. Các bạn hãy nhớ phun dưới mặt lá này. Sau đó hãy tưới vào gốc của cây để bảo vệ cho chiếc rễ được khỏe mạnh. Sau đó các bạn lấy ra. Vài ngày thường chỉ tưới vừa đủ ẩm, không tưới nhiều nước. Đặt cây ở nơi khô ráo, thoáng mát và có ánh sáng. Nó sẽ giúp cho cây hoa lan như thế này được hồi sinh và phát triển rất nhanh. Các bạn chỉ được tưới khi chất trồng khô. Sau đó sẽ đậy lại. Kết quả sau 1 tháng, hoa lan đã được phát triển và nó đã mọc lên. Khi các bạn sử dụng những cách làm như thế này, nó giúp cho hoa lan của chúng ta được hồi sinh rất dễ. Và đây là một trong những phương pháp rất đơn giản. Nó cũng đã góp phần giúp cho những chiếc rễ được phát triển nhanh hơn. Các bạn có thể xem thêm từ những cách mà mình đã có chia sẻ. Nó luôn mọc được những chiếc rễ rất tốt với cách làm này. Hoa lan luôn được khỏe mạnh. Khi cây đã được phát triển tốt như thế này, mình chia sẻ thêm cách chăm sóc rất đơn giản để nó giúp cho những cây nhỏ như thế này được mọc và lớn nhanh, dễ hơn. Cách rất tuyệt vời cho hoa lan được phát triển và hồi sinh từ gốc cây đã bị thối. Còn với cây hoa lan này, khi độ ẩm được duy trì tốt, cây nhỏ đã được phát triển lên. Chúng ta sẽ có được những cây hoa phong lan nhỏ được mọc lên rất nhanh từ cành hoa theo cách này. Với những cây hoa lan, khi các bạn sử dụng phương pháp này, nó sẽ giúp cho cây nhỏ được mọc dễ hơn. Một trong những phương pháp rất dễ. Chúng ta có thể tận dụng những cành hoa. Khi nó nằm, chúng ta có thể tận dụng những cành hoa để thực hiện việc hồi sinh những cây hoa lan này. Và các bạn sẽ tiếp tục để cây hoa lan vào vị trí cũ. Các bạn dùng 500 ml nước.
Chúng ta vẫn sử dụng bã cà phê, nhưng giai đoạn này các bạn chỉ dùng 1/2 thìa. Sau đó chúng ta hãy lọc vỏ cặn. Sau đó hãy cho nó vào bình phun. Sau đó các bạn hãy phun trực tiếp lên cây hoa lan này, và nên áp dụng cách làm này 14 ngày một lần. Nó giúp cho hoa lan của các bạn được lớn nhanh và dễ hơn. Hãy đậy những chiếc rễ này lại. Và hãy dùng phần nước còn lại để chăm sóc cho những cây hoa lan khác. Và nên áp dụng cách làm này 14 ngày một lần. Nó giúp cho những cây yếu và chậm phát triển sẽ được xanh, khỏe mạnh hơn. Các bạn sẽ có được những cây hoa phong lan luôn được xanh tốt. Hãy nhớ phun dưới mặt lá. Sau đó hãy tưới nó vào gốc của cây. Hoa lan sẽ luôn được khỏe mạnh hơn. Nó sẽ luôn có được những chiếc rễ rất tốt, và cây sẽ được xanh. Kết quả sau 3 tháng, hoa lan đã được phát triển lên. Khi các bạn sử dụng một trong những cách làm đơn giản và dễ này, nó góp phần giúp cho những cây hoa lan của chúng ta được mọc lên rất nhanh. Luôn có những cách làm và rất nhiều cách mình đã có chia sẻ trên kênh. Các bạn có thể xem thêm. Hoa lan sẽ được mọc và phát triển rất nhanh từ những gốc như thế này. Rễ đã phát triển rất tốt. Và giai đoạn này các bạn sẽ không cần phải đậy lại, mà hãy cho cây ra ánh sáng. Cây sẽ được phát triển rất nhanh khi ở môi trường bên ngoài. Một phương pháp rất dễ. Chúng ta nên tận dụng những loại phân hữu cơ để giúp cho những cây hoa lan được hồi sinh từ gốc. Và với cách chăm sóc đơn giản này, các bạn sẽ có được những cây hoa lan phát triển rất nhanh. Còn với chậu hoa lan này, nó đã được phát triển lên rất tốt. Khi các bạn sử dụng những cách làm như thế này, thì những cây hoa lan nhỏ nó sẽ được mọc rất nhanh từ cành hoa. Và tùy vào những cây hoa lan, và chúng ta hãy chờ đợi và kiên nhẫn. Nó giúp cho những cây hoa lan như thế này được hồi sinh và phát triển rất tốt. Các bạn có thể xem thêm từ những cách mà mình đã có chia sẻ, và đây là cách nhân giống đơn giản và dễ nhất. Rất yên tâm để trồng lại những cây hoa lan như thế này. Cây sẽ được phát triển nhanh khi ở môi trường bên ngoài. Và với cách làm này, thì khi các bạn chăm sóc lại, những cây hoa lan từ cành hoa nó sẽ phát triển giống như những cây hoa lan mọc từ gốc. Hãy trồng lại bằng vỏ thông. Hoa lan nhỏ, hãy cho thêm một ít rêu vào trên đây thì nó sẽ phát triển được rất tốt.
Hy vọng sẽ giúp ích cho các bạn rất nhiều để chúng ta có được những cây hoa phong lan phát triển được khỏe mạnh và được xanh tốt hơn. Hãy cho thêm một ít rêu vào đây để giúp cho rễ được giữ ẩm. Và cách làm này cũng sẽ giúp cho hoa lan được phát triển nhanh và dễ. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công.